Nói thiệt nha, mấy cục vàng chăm da chăm tóc kỹ cỡ nào mà hơi thở có mùi hay răng xỉn màu là mất điểm liền luôn á. Mấy em nghe anh mà dùng thử em kem đánh răng Jasmine nội địa Thái này nè, em kem đánh răng hot hit bên Thái luôn. Nhìn lượt mua hơn 80.000 lượt bán là biết hot cỡ nào rồi đó. Em này có hương hoa nhài thơm dịu, đánh xong cảm giác khoang miệng sạch sẽ, mát mát dễ chịu lắm. Một tuyếp tận 100g nên dùng khá tiết kiệm luôn nha. Anh thích nhất là em này hỗ trợ làm sạch mảng bám, giúp răng nhìn trắng sáng hơn và giữ hơi thở thơm mát khá lâu. Sáng ngủ dậy hay sau khi ăn uống xong dùng là thấy sảng khoái hẳn luôn. Mấy đứa nào đang tìm một em kem đánh răng thơm lâu, giá bình dân thì tham khảo em này nha. Anh để dưới giỏ cho mấy cục vàng rồi đó.